đeo luôn mà garage sale lại không. That's it. Nói đi. Cái này bao nhiêu? How much? I don't know. Con biết hả? Mẹ em 40. $40? Yeah. Are you sure? Yeah. Alright. Let's go. Mẹ con garage sale lại để lên. Con gì đây? It's a fox. Hả? It's a fox. Are you sure? Yes. Hey. Hey. Fox. Fox. Hey. Fox. Ghê hả? Foxy. Foxy. June. This is a raven. That's from Europe? Yeah. Not America, but not No, No. from America. No. people here. Đừng có làm gì. Có một con à. Llama. Llama. Tiger. Orange Bengal tiger. Hello, tiger. Ba có trường, mấy con này không có train nha. Hello, tiger. Ba, mấy cái này không có train. Sao nó nằm trong cái lồng đâu ra được? Hi. Hello, tiger. How are you? Lucifer. Ooh. I don't know what it's saying. Hi, Llama. Rồi, kiếm cái cảnh này á. Rồi. Good job, Llama. Good boy. Good Hello. boy. Hi. I'm sorry. Hey. Trời giấy con nó bự rồi. Tiger. Nó nói là if nó bad lắm. So tại mình không có muốn if mình not endangered. So mình phải coi mấy cái ometer của nó. Nó là một cái llama nhỏ. Mẹ mình phải coi cái meter của nó. If nó giống super bad đó là mình không có dọn chơi với nó được. Con này là gì đây? Hi, Llama Drama. Alpaca. It is dominated. Hi. Để có coi cái này là gì? Alpaca. Hi, Alpaca. You look. Oh! It's another tiger. It's another tiger. Oh, it's awake. What's up? What's up, con trai? You want thịt không? We have beef. Here, tay của anh hai có nhiều thịt lắm. Trong số nhiều thịt lắm. Extra protein. Then I exit ở bên kia, restroom ở bên kia. No, con ở bên kia. Mình phải đi thẳng rồi mình có alpaca. Big cat. Hai con này là gì? Meter của nó vô involved. Nó là con chó. Wait, what? You're doing a singing dog. It's a singing dog. So, nó hát. Yeah, probably sleeping. Nó chắc ở dưới đó kìa.
Mình phải đi kia theo. Bác ơi, coi mặt nó nè. Đang nói đâu mẹ? Đâu? Bruce and Lynn Clark. So there's actually two. Wow. Tiger, mày tiger. Đúng không? Yep, Eagle Tiger. Tiger. Are you hungry? Are you hungry? Cheese. Okay. You'll have to go back and forth. Sorry, quen rồi. Ở đây. Không. Hai con nó nằm trong đó. Hey, Tiger! Này con này. Ui, mẹ, qua đây con mới làm cái. Đó, con đã nói mẹ, Ian Hasler. Tại chắc mấy con này, tại mẹ ơi mẹ có biết là sao không? Mấy con này nó dữ lắm, cho người ta bỏ ra ngoài rồi bây giờ người ta rescue lại thôi. Yo, there's a bird on the camel. That's not a camel. No, ew, that's their poop spot. That's a camel right there. I know you can't see it, but it's a camel. It looks like a dead bull. Who's a good doggy? Montana. Đi đâu dữ vậy mẹ? Đợi con. Phải lấy cái mắt kính của Alisa ra. Okay, come on. He will follow you if you walk. Let's go. Hello. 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 It's trying to eat something. I don't think it has anything to eat. Oh. Yeah, so
it's actually not cereal in there. Sometimes some of the animals can get cereal, but it's different diets. So we just use this as an enrichment or something to keep them busy. What does a monkey eat? What's that? What does a monkey Monkeys eat a lot of different types of foods, and some of them can only eat certain foods, but they also, see that little oatmeal container down there? Yeah. It got moved out, but his morning food, Nathan's, was in that this morning. And then Your animals are animals, monkey. monkeys, they must love fruits and veggies. Yeah. No, he oh, I'm diving in right now. Trai cái là vú nó ngồi riết á, hiểu không? Nó ngồi đất trước bị trai. Oh, grab the little piece down here. Oh yeah. Dạ, sao kìa. Trái nè, trái nè. Oh! That's another raccoon. And you stood there. It has a trampoline. I know, I want it. Con có gì đỡ chơi nó không? Yes. Chứ nó cắn nó bao nó bị bứt tóc con á. My birthday, I want a pet monkey. Oh, bên kia nó cũng vậy. Monkey or going to a Taylor Swift concert? Monkey. Nó muốn anh quay phim rồi nó che mặt rồi thấy không? Nó y như mình vậy, nó có 5 ngón tay luôn. Chim bò là con gì mẹ không biết đâu. Wolf. And it's somewhere out there. It's in the house, I guess. Oh. Who's that? Toot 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 toot. Chị thắt. Ô con này, con này. Hey, bro, can I bring you home so I can What's up, con trai? Can I? Ostrich. It's an ostrich. Dạ. Dạ, người ta. Trời ơi, mấy nơi còn đẹp đẹp qua đây No, it's black bear. Black bear. It's not blackbird. nằm đây nè. Man, nó không phải rescue. Rescue. Là gì? Rescue. Rescue. Nó rescue. Rescue. Con con nó xuống. Nó nhảy xuống nó xuống nào được xuống. Dành đồ ăn. Emu, emu. Which one of you are from the commercial? I think that one right there. Emu, emu. Rescue. Yêu. Ew, why does it smell like? Để mai mốt đấy mình không có cần vô cái restroom của người ta. Sợ không sạch, that's why. That's why I always go to the restroom. Restroom ở đây cũng không có sạch lắm. Mà cũng ok mà không có sạch lắm. Wow, mẹ ơi, con không có chết. I'm super picky. Thôi. Con đẩy cái ly trên đó đi. Wow. Hôm nay trời đẹp quá à. Lên Sedona lại đi. Trời nắng đẹp quá à. Nắng hôm nay là perfect luôn.